giờ mình hả? Thế mà nó dám chào buổi chiều thằng giờ ơi. Một người từng không nhiều thế rồi cùng qua người dưng chỉ là những yêu mà sao lại đau lòng đến thế. À hóa ra ông ấy thay anh đại diện mặt mình ạ. Thank you Budi. It's you. Trời ơi, bây giờ hỏi được chưa? Biết yêu chưa? Ngày nào trả vào đây nó vẫn kêu biết yêu chu. How old are you? Ba mươi. Già vậy hả? How old are you? Để ông ấy trả lời xem là ông bao nhiêu tuổi. Cái kiểu này cái kiểu trẻ con tầm hai mấy thôi. Một người từng không nhiều thế rồi cùng qua người dưng chỉ là những yêu mà sao lại đau lòng đến thế. Suốt quãng đời cứ chung một Trời, mình đã hỏi là gì đâu. How old are you? How old are you? Not what are you doing? You understand? How old are you? Not what are you doing? No. Cái này đó. Biết ngay mà. Ngay là chị hai mấy là chị chưa ba chục. Muốn nói bằng tuổi nói như nào nhỉ? Biết nhún thôi, biết uốn thôi, không biết nhảy. Chị biết ngay là ông ấy chỉ hai mấy thôi, làm gì có chuyện hai mấy rồi. Cho mọi người mới vào nhá. Mọi người chia sẻ like giúp em với.